Làm chủ cú đánh thứ ba là điều cần thiết nếu bạn muốn ghi điểm ổn định khi giao bóng. Trong video này, tôi sẽ giải thích khoa học đằng sau cú đánh thứ ba hoàn hảo. Sau khi hiểu điều này, tôi sẽ hướng dẫn bạn cách tối ưu hóa kỹ thuật của mình để thực hiện thành công cho mỗi lần đánh. Khoa học về cú đánh thứ ba. Thế nào là một cú đánh thứ ba hoàn hảo? Trước tiên, chúng ta cần xem xét vùng tiếp đất của bóng. Vùng tiếp đất là nơi bóng sẽ rơi xuống sau khi bay qua lưới. Trước khi làm video này, chúng tôi đã thực hiện nhiều thử nghiệm để xác định điểm rơi tối ưu của bóng. Kết quả cho thấy vị trí tốt nhất để bóng chạm đất là khoảng 30cm tính từ vạch bếp. Nếu bạn có thể đưa bóng vào vùng này, cú đánh của bạn được coi là thành công. Khu vực lý tưởng là khoảng 60cm đến vạch bếp vì trong phạm vi này, đối thủ của bạn sẽ buộc phải đánh bóng lên. That's what we would consider a successful drop because in this range, your opponent is guaranteed to have to hit the ball up. Mục tiêu của cú đánh thứ ba là khiến đối thủ phải đánh bóng lên, giảm khả năng tấn công của họ. Tuy nhiên, nếu bạn chơi với đối thủ có sải tay dài, bạn có thể cần điều chỉnh điểm rơi của bóng gần lưới hơn để hạn chế họ tấn công. And maybe we'll be able to hit the ball higher as you're getting to this back portion. Another thing to consider is that when you're getting to the back portion of the landing zone, ngoài ra, nếu bóng rơi quá xa về phía sau vùng tiếp đất, đối thủ có thể bắt bóng ngay trên không, nhưng vẫn phải đánh lên. Ideally though, you get it around right here where they might not be able to Lý take the tưởng ball nhất, out of the bạn air, muốn bóng rơi vào which khu could vực mà đối actually thủ jam khó them a đánh little trả bit nhất. and mess them up. So this is the ideal spot, but this whole range is good. So as I said, this is a 2-foot zone, but you can actually make it larger by drawing an angle. I'm going to explain this more later. The next thing you have to understand though is the height that you're hitting the ball as it's passing the net. Quỹ đạo bay của bóng. So the next thing you really need to Điều quan consider trọng tiếp is theo the cần xem height xét là the độ cao của ball bóng is khi bay qua lưới. during its flight path. So we did a lot of testing before this Qua video. nhiều thử nghiệm, and we chúng tôi determined nhận thấy độ cao the tối best ưu của place bóng to khi aim bay your qua lưới drop là từ is around 20cm 8 đến inches to a 45cm. foot and a half when it passes over the net. The next thing to consider though is the height at the peak of the trajectory. So when the ball is at its Ở điểm peak, cao it's nhất, around bóng right thường over đạt the kitchen 1,7 line. m đến And 1,8 it's m so với generally mặt sân, 5.5 ngay trên to vạch bếp. 6 feet off of the ground. From here, the ball will fall to where it's in that 8 inches to a foot and a half range over the net. Sau đó, bóng sẽ rơi xuống và khi qua lưới, nó sẽ ở độ cao khoảng 1,1 m đến 1,3 m so với mặt sân. Nếu bạn có thể kiểm soát đúng độ cao này, cú đánh của bạn sẽ rất hiệu quả. Tốc độ của cú đánh. Tốc độ đánh bóng là yếu tố cực kỳ quan trọng. Because if you're hitting the ball too hard or too soft, you're not going to be able to make the ball land in the landing zone at the heights that we just went over. So, when you're hitting the ball from the baseline and you're going at the trajectory that we Nếu just bạn talked đánh bóng từ about, vạch cuối sân với quỹ đạo lý tưởng, tốc độ phù hợp sẽ là khoảng 30 đến 32 km/h nếu đánh dọc biên. If it's outside of that range, you're probably not going to land in the landing zone. So it's actually a very specific speed you need to hit this ball. We did a lot of testing. When you go cross Nếu court, đánh it chéo goes sân, up a little tốc độ bit to có thể around cao hơn 22 một or chút, 23 khoảng miles an 35 hour. đến 37 But km/h. moral of the story is when you're hitting a Nói drop, cách khác, it's bạn a cần kiểm pretty soát lực đánh rất specific chính xác speed, để so đưa you bóng need to vào be vùng very tiếp đất careful mong muốn. about how much power you put on the ball. The next thing to consider is that within the parameters we just talked about, there's 3 different spins that you can use on drops. So there's slice, where you cut under the ball, and the ball spins like this. You can hit it flat, where there's no spin on the ball. And then you can go for a top spin drop, where you spin over the ball. So I'm going to talk about these spins later in the video. Before that though, I want to talk about where people go wrong on their drops. There's a lot of different ways you can make Các lỗi thường gặp mistakes. cần tránh. 1. So the Đánh biggest bóng mistake vào that you lưới. can make on a drop is miss it in the net. And there's 2 Lỗi do ways đánh that bóng you quá can make nhẹ, that quỹ happen. đạo đúng nhưng The không đủ lực để first bóng qua is lưới. you hit the ball too slow. So as you can see there, my trajectory was right. It had the right sort of arcing trajectory, but I hit the ball too slow, so it didn't go high enough, and I missed in the net as a result of it. The second way that you could miss in the net Lỗi do nhắm is điểm you rơi aim quá the ball thấp, too dù có đủ low. lực, So I bóng might vẫn hit the không ball bay at the đủ right cao để vượt speed, qua lưới. but I aimed it too low there. It didn't have that loopy trajectory, so the ball didn't go over the net. And doing this is very easy. It's very easy to make that mistake because, as I said, it's a very specific amount of speed and trajectory. So in the next section, I'm going to show you how you can prevent that from happening because it happens to everyone. Even the best players miss their drops in the net. So you're more so trying to figure out how to minimize that from happening. I'll show you that in the next section. The next mistake, though, is missing the ball too 2. high Đánh or bóng too quá far. cao hoặc quá xa. So missing the ball too high is a big problem because
even if I get the ball to land in the landing zone, Nếu bóng qua lưới if quá it's cao, too đối thủ high có when thể it's dễ dàng passing tấn the công ngay net, sau khi bóng nảy my lên. opponent could actually have the opportunity to hit it off the bounce. So it's really easy to attack if the ball bounces high off the bounce. So if I can hit the ball like this, even if it lands right in front of Drew, he can attack me on that. So you never want to hit the ball too high. And hitting the ball too far is bad for obvious reasons. If I hit the ball too far, my Nếu opponent can bóng just rơi quá attack xa, me đối out thủ of có the thể air bắt bóng ngay like trên không that. và So phản hitting công. the ball too far is probably the second worst thing you can do. But hitting the ball too high is not great either. So you want to do whatever you can when you're hitting drops to minimize these mistakes. Cách kiểm soát lực đánh. So Để in tránh order những to lỗi prevent trên, the mistakes bạn we cần just kiểm went soát through, you lực need to đánh be một able to cách chính control xác. the power of the ball Dưới đây and là to một số kỹ control thuật the quan height trọng. of the ball very consistently. And there's a few technical aspects to making that happen. The Luôn first đánh is vào the trung most tâm mặt important vợt. one. Nếu You bạn đánh need to lệch make tâm, sure you're bóng có hitting thể the mất lực center và of the rơi vào paddle lưới. every time you hit a drop. Because what happens is when you miss the center, if I hit the ball out here to the side, I'm going to lose some speed. So as I said, you need to hit the drop around 19 to 20 miles an hour if you're going down the line to make it in the landing zone. So if I hit it off to the side, I might lose 3 miles an hour, and that's going to cost me missing the ball in the net. So if I hit it off to the side, I might hit it too slow, which might make me hit it into the net. So you need to make sure that you're hitting the center of the paddle every single time, right in the sweet spot, so that your drop has a consistent speed on it. The next thing you want to think about is when you're hitting the ball, you want to make sure you're always Luôn rocking di chuyển forward về phía through trước the ball. khi đánh You bóng. have a Nếu bạn lùi lại, consistent lực đánh sẽ yếu energy hơn. moving forward. If I hit the ball when I'm moving back, I'm going to hit the ball slower because when I'm moving back, that means my paddle is also not going to be going forward as quickly. Imagine you're throwing a free throw in basketball, and every shot you're going a different direction. It's going to be a lot harder to make the ball in the hoop versus if you're just doing the same thing every single time. So you want to make it easy on yourself when you're hitting drops by going forward through the ball every single Giữ time. tư thế nhất The quán và last two đánh things bóng that you khi need nó to make đang sure rơi happen xuống. Điều này is giúp you bạn want to kiểm hit the soát tốt ball hơn. from the same height every time, so from the same contact point, right around here, and you want to hit the ball as it's falling down into your paddle. So you don't want to hit the ball as it's rising. So what does that look like? As you can see, if I'm doing drops over and over again in a rally, what's happening to where I can make the same thing happen every time? Look down. Luôn di I'll give chuyển you a chân hint. để định vị tốt It has nhất to cho cú do đánh. with my feet. So you need to make sure that when you're preparing for a drop, you're really active with your feet because you need to be able to get into position to make all of those things happen. If I'm lazy and I'm just standing right here, I'm probably going to hit the ball as it's rising. I'm probably going to be falling back. And I'm probably going to miss the center of my paddle too because it's coming so quickly up off the bounce. So sometimes you might actually need to back up a little bit to hit the ball as it's falling and to give yourself more time to hit the ball in the center. So moral of the story, always be active with your feet right as your opponents are hitting the return so you can get into the right position quickly to hit a good drop that has a consistent level of power. Kiểm soát độ cao của bóng. When it comes to the height control, there's two things you need to think about. Không sử dụng cổ tay quá nhiều. Nếu cổ tay bạn quá linh hoạt, bóng có thể bay quá cao hoặc quá thấp. You might get too much power, but you also might contact the ball as your wrist is too flexed upward. So if I do that, the ball is going to go up, right? So what I do on my drop is I try to keep my wrist as steady as I can. I only use my shoulder for power. So try not to use any wrist. That's going to make it way easier to aim it at the same trajectory every single time. Giữ cú đánh gọn gàng, không vung quá mạnh. Điều này giúp kiểm soát điểm tiếp xúc bóng tốt hơn. If I'm taking too big of a swing, I might contact the ball too far up. It's a lot harder to time it in the right contact point, and I might hit the ball too hard, and I might hit the ball too high. So have a compact motion and don't use too much wrist. It's going to be way easier to get the right height on the ball. Kiểm soát độ xoáy của bóng. Có 3 loại xoáy bạn có thể sử dụng cho cú đánh thứ ba. Xoáy cắt, slide, cắt dưới bóng, làm giảm tốc độ này. Không xoáy, flat, bóng bay thẳng, dễ kiểm soát hơn. Top spin, vút bóng từ dưới lên, giúp bóng có độ xoáy thuận khi này. Top spin khó kiểm soát hơn nhưng khiến bóng này thấp hơn, gây khó khăn cho đối thủ. Because I'm having to swing faster by going up through the ball. So it takes a little bit more skill to be able to make a topspin drop inconsistently, but there is an advantage. When it bounces, it won't bounce as high. So even if you hit a topspin drop a little bit higher, the ball will jet off more and it'll be harder for your opponents to attack. So if you're hitting a topspin drop, you might want to go a little bit higher to make it safer for yourself. Cắt sai dễ kiểm soát hơn, nhưng nếu bóng bay quá cao, đối thủ có thể dễ dàng tấn công.
might be able to attack. So those are just some things to keep in mind. Khu vực tiếp Now we're đất going to và talk cách about tốt nhất để landing nhắm đến zones and chúng. the best way to think about aiming for them. Before that though, Trước I khi wanted đi to vào chi reiterate tiết that về khu hitting vực the tiếp đất, sweet tôi spot muốn of your nhấn mạnh lại paddle rằng việc đánh this vào area điểm ngọt is trên mặt probably vợt the là most yếu tố quan important trọng nhất để aspect có to những cú making them đánh in ổn định. consistently. So if you're using a Khu vực tiếp đất. Như đã đề cập, khu vực tiếp đất So as lý we tưởng nằm mentioned, the trong phạm landing vi zone 60 is a cm tính từ 2-foot vạch bếp. block Nếu bóng from đi the xa hơn, kitchen line. đối thủ có If thể you go đánh farther volley than ngay this, trên they're gonna không. take it out of the Nếu air. quá ngắn, If you bóng go có too thể chạm short, lưới hoặc nảy you might cao, miss in tạo the cơ net, hội cho or đối the thủ ball tấn công. might bounce up to where they can Một mẹo attack. để mở But rộng there khu vực is tiếp a đất là trick đánh bóng to chéo make sân. the landing zone bigger, Khi đánh bóng theo and góc that's chéo, hitting the bạn ball có thêm cross 10 đến court. So as you 25% can see không here, gian trong vùng my tiếp tape đất. measure is at an Điều này là angle, do khi bạn and kẻ một as đường we chéo trong figured một hình out chữ from a nhật, bunch of độ dài của testing, đường chéo luôn lớn when you hơn hit so the với ball một đường cross thẳng đứng court, hoặc ngang. you get anywhere from 10% to 25% more room within the landing zone. Just because when you draw a line at an angle in a box, it's longer than a straight line, right? So by hitting the ball cross court, you actually make it a little bit safer and more consistent to hit a drop. So it depends on how extreme of an angle you're hitting, but even just aiming for Đánh the chéo sân middle giúp will cú give đánh you thả, drop shot more an toàn room và for ổn errors. định That's hơn. something really important Nếu to nhắm think đến about giữa when you're sân, going for bạn sẽ drops. có thêm It's không a gian lot để điều chỉnh cú riskier đánh. to go Đánh dọc down sân the sẽ rủi line. ro hơn The vì net is also a một, little lưới bit cao hơn ở hai higher bên mép sân. towards the Hai, side. So khu when vực you're tiếp going đất for a nhỏ down the hơn, line drop, dễ bị you đánh have a trả. higher net and you have less room in the landing zone. So it's always going to be probably a little safer to go either towards the middle or cross court. Nên nhắm vào đâu? Another thing to consider is that when you're aiming your drops, Một going to yếu your tố quan opponent's trọng khi đánh bóng thả backhand là is nhắm vào usually tay better than trái going của to đối their thủ, forehand. backhand Because thay one, vì they tay can't thuận, reach as forehand. far. Đa And số two, người they're chơi không usually thể với not xa going to bằng be tay as good trái. at Họ thường không attacking giỏi off of phản their công bằng tay backhand trái như khi as they dùng tay are thuận. on their forehand. So this Ví right dụ, here, if you're nếu playing đối a thủ thuận righty, tay phải, is a bạn great nên nhắm target. bóng I'm vào on the bên trái right của họ. side. And if Nếu you're the bạn one đứng hitting bên the phải drop, sân, hãy nhắm aiming vào tay towards the trái của họ gần giữa center sân. at my Nếu bạn backhand đứng bên trái is a sân, great hãy nhắm target chéo góc về because phía you're tay going to trái get the của họ để advantage mở of going rộng a khu vực little tiếp bit đất. cross court and you're Đánh bóng going theo to góc my chéo giúp backhand. bạn có So if nhiều they're không hitting gian hơn, a nhưng drop cũng at có me, nguy cơ đánh it's a bóng little ra bit ngoài. challenging for me Tuy nhiên, to bạn reach vẫn có that cơ hội tiếp ball. đất So an this is a toàn great hơn so target. với đánh dọc If sân. you're going for the Đây left là hai side, the điểm ngắm best bóng target tốt nhất against khi the đấu righty với is người thuận probably tay to go phải. for the more angle out to the backhand because here it's going to make me hit a backhand and you also get the most possible benefit of hitting it cross court. So the more angle you draw, the more space you have. So you do get the risk of missing the ball wide here, but you get that huge angle and you get a ton of space in the landing zone. So those are probably the two best drop targets if you're playing a righties. Obviously, some people have worse forehands. Doesn't apply to everyone. Just two great ones to try if you want the maximum consistency and the maximum benefit of aiming your drops. Điểm tham chiếu. And the last thing to consider is that when you're hitting your drops, it makes it a lot easier if you're just focusing on one Khi đánh reference cú point drop shot, in bạn terms chỉ of nên tập where trung you're vào một aiming điểm at. tham chiếu duy So nhất you để can tránh either bị rối. focus on where Có the thể ball tập is trung vào điểm landing bóng tiếp đất hoặc or độ where cao the của bóng height of khi the qua ball lưới. is when it's passing Không the nên cố net. gắng theo dõi But cả you hai don't cùng want lúc. to be focusing on everything at the same time. That will confuse you. So a lot of players say that they like to focus solely Nhiều on người aiming chơi a thích nhắm foot cách vạch away bếp khoảng from the 30 kitchen cm and và they để sort of mọi just thứ let khác tự nhiên. everything else Cá follow nhân that. tôi thích I nhắm vào độ personally cao của bóng prefer khi qua lưới, aiming thường khoảng over the 20 đến net. So I 40 like to just cm. aim my shots at Điều the này right giúp kiểm speed, soát lực đánh và tránh để bóng about bay 8 quá cao. inches to a foot and a half Còn over the bạn net. thì I just sao? aim a foot Bạn over thích the net nhắm vào điểm tiếp and đất then hay điểm bóng obviously I qua might lưới? miss it a little bit. Hãy để lại bình I'm luận curious dưới though, which video works này better nhé. for you? Do you Các bạn focus muốn on tôi where chia the sẻ ball's về những landing kỹ thuật or nào do you trong focus on pickleball? where the Hãy để lại ball bình luận is và tôi sẽ crossing lên the net? video hướng Make sure dẫn to phù let me hợp. know in the comments.